Mao Đản đang dạo chơi vào ban đêm, hắn đột nhiên nhìn thấy một người phụ nữ đang ngồi trước ngôi mộ và khóc lớn. Mao Đản đi tới và nói: "Vị chị gái này, nửa đêm tại sao lại ở đây khóc chứ?" Người phụ nữ này ngoảnh đầu nhìn Mao Đản và nói: "Chồng tôi ngày hôm qua bị trúng gió chết rồi, để lại tôi cô đơn một mình, tôi sao có thể không khóc chứ?" Nương theo ánh trăng sáng bóng, Mao Đản nhìn thấy nữ nhân này trẻ tuổi xinh đẹp, mặt đầy nước mắt, giống như một đóa hoa với giọt nước trên đó. Mao Đản lúc này liền động tâm nói: "Tôi thấy cô thương hại như vậy, ở đây tôi có một ít tiền, cô cầm về nhà đi." Người phụ nữ nói: "Anh và tôi không biết nhau, làm sao tôi có thể lấy tiền của anh chứ? Thật sự là không phải." Mao Đản cầm tiền cứng rắn nhét vào tay nữ nhân, chỉ là cảm giác hai tay này cực kỳ lạnh lẽo, nghĩ rằng do buổi tối hơi lạnh, cũng không để ý nhiều. Mao Đản nói: "Cô đừng buồn nữa. Sau này tôi sẽ làm bạn với cô sẽ không cô đơn nữa." Người phụ nữ mỉm cười và nói: "Ở vùng khỉ ho cỏ gái này mà lại có một người đàn ông tốt như vậy, nhà tôi không có ai, hay là anh đến nhà tôi chơi đi." Mao Đản vừa nghe nhất thời cao hứng, hoàn toàn đem vợ con ở nhà bỏ lại phía sau, cầu còn không được, nóng nảy đáp ứng, liền sốt ruột hỏi: "Nhà cô cách đây bao xa?" Người phụ nữ nói: "Ở ngay trước mắt." Cô ta nói xong, từ trong ngực lấy ra một cái duy băng đỏ, cột tròn sau đó treo trên cây, kêu Mao Đản nhìn lên. Mao Đản ngẩng đầu nhìn, bên trong có một cái sân lớn và ngôi nhà nhỏ, khung cảnh cực kỳ đẹp, hoa cỏ cây phối hương thơm xông vào mũi. Mao Đản liền nói: "Ôi da, nhà cô quá đẹp, tôi nghèo khó như vậy có thể xứng đôi với cô sao?" Người phụ nữ mỉm cười và nói: "Chúng ta đi nhanh thôi." Sau đó, người phụ nữ nhẹ nhàng ôm đầu Mao Đản và cho đầu hắn vào dây treo trên cây. Mao Đản cảm giác trước mắt có một đạo kim quang, thân nhẹ như lông, phiêu phiêu ở không trung. Ngày hôm sau, một người chăn cừu trong làng phát hiện ra rằng Mao Đản đã chết trên một cái cây, hoảng sợ chạy trở lại làng đến nói với gia đình Mao Đản. Dân làng Sa Diêu đều nói, vợ Mao Đản ôn nhu xinh đẹp, lại có con trai, gia đình hòa thuận cũng không có thù oán gì, vì sao lại tìm đến cái chết. Cũng có người nói, người phụ nữ chôn trong nghĩa trang kia chính là đã treo cổ ở chỗ này 3 năm trước. Tiểu tử này bình thường thích gái đẹp, lần này nhất định là buổi tối đi ngang qua nơi này, bị ma nữ dụ dỗ. Câu chuyện nhỏ và sâu sắc, các chàng trai hoặc cô gái sau khi kết hôn phải duy trì trái tim như ban đầu, đừng có suy nghĩ ngoại tình bên ngoài, ắt sẽ gặp phải quả báo.